trong tầm mức giá 10 củ mà chơi nhạc bass cực kỳ mạnh, sôi động thì Party Box hay là Boombox 3 sẽ là cái sự lựa chọn tốt hơn. Hôm nay mình có em JBL Club 120 và mình sẽ so sánh bass test trong nhà và ngoài trời với Boombox 3. Đây, Boombox 3, cái con thương hiệu bên vua hay bên mình đã gỡ bỏ hết cover e-căng ra rồi. Và để xem coi ai sẽ đánh bass mạnh hơn. Sao anh quên bao câu ca cùng muôn xuân tóc tới ước hẹn tình đầu môi hôn tay lời yêu làm bước cô đơn mình em một mùa đông gió băng lạnh buốt môi em nhẹ run run hát câu ca ngày xưa vì biết mất anh là đau thương dù con vẫn vương em xa đi giấc mơ em chưa.
Ok mọi người, thì sau khi mà đã test cả trong nhà và lẫn ngoài trời thì mình chắc chắn ai cũng đã có được cái kết quả cho riêng mình. Đối với bản thân mình về tiếng trap thì Boombox 3 làm tốt hơn. Đối với những ai mà không quen nghe cái tiếng của Boombox 3 thì sẽ thấy khá là chói, kể cả trong nhà hay là ngoài trời. Nhưng đây là cuộc thi so về bass, và bass thì JBL Club 120 lại làm tốt hơn rất nhiều về cả độ to cũng như là độ vang nữa. Bởi vì vậy mình sẽ đánh giá JBL Club 120 chiến thắng trong cái kèo này. Và ở cùng tầm mức giá này thì sẽ tùy theo cái nhu cầu lựa chọn loa của mỗi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau.